We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Chắc hẳn mọi người đang rất vui mừng và phấn khởi vì cuối cùng thì cũng có một bức ảnh chính thức về series phim Chúa tể của những chiếc nhẫn phiên bản truyền hình mà Amazon đã thực hiện bấy lâu nay. Kèm với đó là ngày phát hành phim chính thức, đó là vào tháng 9 năm sau, chậm 1 năm so với dự kiến, nhưng ít ra đó cũng sẽ là một cái hẹn không tồi trong hoàn cảnh dịch bệnh như thế này. Đó sẽ là một mốc thời gian khá là an toàn cho cả người xem và doanh thu của nhà sản xuất. Riêng phần đầu tiên của loạt phim được báo cáo đã tiêu tốn khoảng 465 triệu đô la Mỹ để sản xuất và các diễn viên thì cũng đã được ấn định. Nội dung phim thì cũng đã được khẳng định từ lâu khi mà chắc chắn đó sẽ là kỳ thứ 2 của Trung Địa, thời điểm mà tiên tộc sẽ là trung tâm của các diễn biến, kèm với đó là một đế chế Numino hùng mạnh của loài người. Chúa tể bóng tối Sauron mà chúng ta được biết tới cũng sẽ rất là khác khi mà ở thời kỳ này hắn vẫn còn nguyên hình dạng của mình và sẽ cho chúng ta thấy cận cảnh thật sự hắn tài giỏi và nguy hiểm tới ra sao. Đây sẽ là khung cảnh diễn ra cách hai bộ phim Chúa tể của những chiếc nhẫn và The Hobbit đã ra mắt tới hơn 3.000 năm, có nghĩa là thực sự đây là một sự thay đổi cực kỳ lớn về cảnh quan cũng như các nội dung mà nó mang tới. Nhiều bạn không biết sẽ thắc mắc rằng tên bộ phim lại là Chúa tể của những chiếc nhẫn, nó trùng với tên của bộ 3 Chúa tể những chiếc nhẫn phiên bản chiếu rạp tới vậy. Liệu đây có phải là phiên bản làm lại của bộ 3 phim này không? Câu trả lời sẽ là không, đây sẽ là một series phim dài tập mới hoàn toàn với các diễn biến khác, nó đi ngược về quá khứ cách diễn biến của 3 phần phim Chúa tể của những chiếc nhẫn phiên bản chiếu rạp tới hơn 3.000 năm về trước. Amazon sẽ đưa chúng ta về thời kỳ vẫn còn những vương quốc tiên tộc hùng mạnh còn tồn tại ở Trung Địa như vương quốc Lindon của đại đế Galgala. Một trong hai thủ lĩnh chính của cuộc chiến liên minh cuối cùng giữa tiên tộc và loài người qua lời kể của công nương Galadriel. Một phần ký ức về đế chế Númenor hùng mạnh của loài người và nguồn gốc hình thành vương quốc Gondor. Thế nhưng với bối cảnh mới thì tại sao vẫn dùng cái tên Chúa tể của những chiếc nhẫn để gây hiểu lầm cho những người mới không am hiểu rõ? Thực tế thì câu chuyện vẫn sẽ xoay quanh những bảo vật của Trung Địa, đó chính là những chiếc nhẫn sức mạnh và chiếc nhẫn chúa của Chúa tể bóng tối Sauron. Những chiếc nhẫn này là một phần trong âm mưu chiếm đoạt Trung Địa của Sauron, nó cũng chính là cái cớ để cho Sauron gây chiến với tiên tộc, để rồi chiến tranh lan rộng ra toàn Trung Địa. Cùng với đó là sự dụ dỗ những thủ lĩnh của loài người mang những chiếc nhẫn sức mạnh hình thành những Nazgûl, các tay sai đắc lực trung thành tuyệt đối với bóng tối. Đây có thể sẽ là cơ hội để Amazon giới thiệu kỹ hơn tới mọi người về bộ 9 Nazgûl này, những vị vua sa ngã bị cám dỗ bởi quyền lực và sức mạnh để rồi bán mình cho chúa tể bóng tối. Chưa kể, chúa tể những chiếc nhẫn đã là một thương hiệu được mọi người trên toàn thế giới biết tới. Khi cái tên đó hiện ra, mọi người sẽ tự hiểu rằng bộ phim này có liên quan tới bộ 3 chúa tể của những chiếc nhẫn nổi tiếng của 20 năm về trước. Chính những điều đó đã khiến nhà làm phim vẫn giữ nguyên cái tên chúa tể của những chiếc nhẫn này cho series phim tiếp theo về thế giới của chúa nhẫn trên màn ảnh. Trong series phim lần này, chúng ta sẽ được tới những nơi tối tăm nhất của dãy núi sương mù, truyền thuyết về những hầm mỏ Khandum vĩ đại của người lùn Durin, thứ mà sau này được biết tới là Moria. Đến những khu rừng vĩ đại của Lindon hoặc tới quốc đảo Númenor, nơi mà tổ tiên của Aragorn từng sinh sống, một chủng loài người siêu việt với sự thông minh và tuổi thọ vượt trội. Và rồi là tới những nơi xa xôi nhất của thế giới, vượt qua cả mảnh đất của Trung Địa, đó chính là Thiên quốc Valinor, nơi mà các vị thần cùng với tiên tộc đang sinh sống. Điều này thì chúng ta đã được khẳng định khi mà với tấm ảnh mà nhà sản xuất mới đang vừa qua thì mặc dù đó chỉ là một khoảnh khắc
hay là một diễn biến dài tại đó, thì đó vẫn sẽ là một sự thật rằng chúng ta sẽ được tới Thiên Quốc Vanino trong series phim lần này. Giờ chúng ta sẽ cùng bàn luận một chút về tấm ảnh này, cùng xem đó sẽ là nơi đâu. Sự khẳng định chắc chắn đó là Thiên Quốc là vì hình ảnh hai cây thần hiện ra rất là rõ, một cây vàng và một cây bạc. Đây cụ thể sẽ là kỷ nguyên hai cây thần, thời điểm cách bộ phim Chúa Tể của những chiếc nhẫn và The Hobbit tới 8.000 năm về trước. Có thể nói, đây là thời kỳ mà con người còn chưa hề thức giấc tại Trung Địa. Hai cây thần này có nhiệm vụ thắp sáng thay thế cho hai cây đèn thần trước đó đã bị Melkor phá hoại, và tại Thiên Quốc thì không chỉ có các vị thần sinh sống mà còn có cả các tiên tộc. Đây là những tiên tộc đã sang Thiên Quốc theo lời kêu gọi của các vị thần để họ được bất tử một cách trọn vẹn dưới sự bảo hộ của các vị thần, cũng như tránh khỏi những sự quấy phá từ Melkor đang là chúa tể bóng tối tại Trung Địa. Tại Thiên Quốc thì có tới 3 thành phố mà tiên tộc sinh sống, đó là thành phố Tirion của tiên tộc Nodor, khởi tổ của tiên tộc Nodor tại Trung Địa. Cụ thể thì đây chính là ngôi nhà của công nương Galadriel. Tiếp đến là Vama, thành phố chính của Thiên Quốc, nơi ở của các vị thần và tiên tộc Vanja, những tiên tộc thông thái, và cuối cùng là Aqualon, thành phố của tiên tộc Teleri tại Thiên Quốc. Và khi nhìn thấy bức ảnh này, có rất nhiều người và cả những trang báo đều khẳng định rằng đây chính là thành phố Vama tại Thiên Quốc, nơi thiêng liêng nhất của thế giới. Bằng chứng cho nhận định này chính là khoảng cách từ thành phố tới hai cây thần là quá gần, và đúng là thành phố Vama cũng là thành phố gần với hai cây thần tại Thiên Quốc nhất. Chưa kể là cấu trúc của thành phố đó là những mái vòm màu vàng và những con đường lát bạc đặc trưng của thành phố Vama, nên khẳng định này là rất có cơ sở và được rất nhiều người đồng tình. Thế nhưng với mình, khi nhìn vào tấm ảnh này thì lại có một suy nghĩ khác, rằng đây không hẳn là Vama mà có thể đây chính là thành phố Tirion, nên mình sẽ chia sẻ quan điểm này. Tất nhiên, mọi thứ sẽ chỉ là giả thuyết để cho mọi người tham khảo, còn tình tiết thật sự ra sao thì phải đợi trailer chính thức từ Amazon. Lý do mà ngay lập tức mình nhận định rằng đây chính là thành phố Tirion vì đập ngay vào mắt của mình là hai vách núi ở hai bên. Tuy chỉ là một chi tiết nền nhưng nó cũng cho thấy rằng thành phố này đang được xây dựng ở một cái thung lũng. Và thành phố Tirion thực sự được xây dựng trong thung lũng, nơi giao nhau giữa hai dãy núi của Thiên Quốc. Thành phố được xây dựng trên một ngọn đồi xanh tươi có tên là Thuna ở trong thung lũng này. Và giờ, mọi người hãy nhìn lại bố cục của bức ảnh, có phải đang có một thành phố được xây dựng ở một ngọn đồi nằm giữa hai dãy núi không? Đó chính là một minh chứng rõ nhất cho việc thành phố này chính là Tirion. Hãy nhớ rằng thành phố Vanma, nơi ở của các vị thần và tiên tộc Vanja, được xây dựng trên đồng bằng Vanino vĩ đại. Đó là một vùng đồng bằng rộng lớn tới hơn 2.000 dặm từ Bắc tới Nam và 400 dặm từ Đông sang Tây. Theo như trên tấm bản đồ về Thiên Quốc, đúng là Vama có nằm ở gần một sườn núi, nhưng mặt còn lại vẫn hướng ra đồng bằng. Chỉ một chi tiết này cũng đủ để mình khẳng định rằng đây là Tirion của tiên tộc Nodor rồi. Giờ sẽ là tới những chi tiết tiếp theo. Theo như mô tả về Tirion thì chính giữa thành phố sẽ có một ngọn tháp cao vút lên, đó chính là tháp Ingwe, nơi có một ngọn đèn bạc rực sáng ra xa biển. Và trên ảnh cũng có một ngọn tháp ở chính giữa thành phố cao hẳn lên, nếu ở cận cảnh mà có thêm một cây trắng ở ngay phía dưới quảng trường nữa thì chắc khỏi phải bàn rồi. Thành phố Tirion cũng được xây dựng với các bức tường màu trắng, thế còn cấu trúc mái vòm màu vàng thì sao? Mình nghĩ đây sẽ là một dạng cấu trúc chung của Thiên Quốc, khi mà tiên tộc tại Thiên Quốc cũng là được các vị thần chỉ dạy. Thành phố Vama sẽ có cấu trúc mái vòm vàng, nhưng có lẽ họ sẽ là phổ biến nhất chứ không phải là duy nhất. Minh chứng rõ nhất đó chính là Rivendell và Lorien cũng đều có những cấu trúc mái vòm như này, và chủ nhân của hai nơi này thì đều là tiên tộc Nodor. Điều đó cho thấy tiên tộc Nodor cũng sẽ có những công trình mái vòm xây dựng như thế này, thế nên việc Tirion sẽ có những công trình mái vòm sẽ không có gì là lạ ở đây nữa cả. Tiếp đến là vị trí của hai cây thần. Đây có lẽ sẽ là một mâu thuẫn lớn đối với những ai tin rằng đó là Tirion, vì hai cây thần quá gần với thành phố, khi mà điều đó chỉ xảy ra với lại Vanma. Nhưng với góc nhìn đó, thành phố Tirion cũng sẽ có thể nhìn thấy được hai cây thần.
thung lũng Calassyria cũng là nơi giao thoa ánh sáng giữa hai cây thần. Đó là lý do mà Fëanor có thể thu được tinh hoa ánh sáng để cho vào Silmaril. Hai sườn dốc này có hướng Bắc và Nam, vậy nên nếu nhìn về phía Tây cũng sẽ thấy được hai cây thần một cách tuyệt đẹp và hoàn chỉnh, khi mà đó là một khu vực cánh đồng không có vật cản nào cả. Vậy còn người ở trong bức ảnh thì đó là ai? Thấy nhiều người bảo đó là công nương Galadriel. Vụ này thì chắc không thể đâu, vì với mái tóc như kia thì không thể nào là công nương của chúng ta được. Tóc của bà sẽ có màu vàng bắt mắt chứ không phải là một màu cam cam có thiên hướng ửng đỏ khi gặp ánh sáng như thế kia được. Đó có thể chỉ là một màu tóc đen thuần của Nodor mà thôi, hoặc cao sang hơn thì có thể là người nhà của Fëanor. Điều đó càng khẳng định rằng sẽ không thể nào là Vama, khi mà ở đó sẽ toàn là tiên tộc có tóc màu vàng, còn ở đây thì không. Đây có thể là bất kỳ ai, vì cách ăn mặc lại không giống với trang phục của tiên tộc lắm, thậm chí đây có thể là một vị thần nào đó. Và hơn cả, đó là câu chuyện chính của bộ phim sẽ xoay quanh tiên tộc tại kỷ thứ 2 của Trung Địa, đó chính là tiên tộc Nodor. Có thể sẽ là một ai đó nhớ lại hồi ức của mình tại Thiên Quốc và sẽ phải nghĩ tới nhà của mình, chứ lại nghĩ tới nhà của người khác thì hơi kỳ cục vậy, khó hiểu. Tất nhiên, nếu vẫn là công nương Galadriel dẫn chuyện như bộ ba của chúa tể những chiếc nhẫn thì điều đó sẽ khá là tuyệt, vì suy cho cùng tại kỷ thứ 2 bà vẫn được tính là một tiên tộc lâu đời với sự khôn ngoan và quyền năng mạnh mẽ của mình. Đó là toàn bộ những nhận định của mình về bức ảnh mới nhất mà nhà sản xuất nhá hàng. Tất nhiên, đó chỉ là ý kiến từ mình mà thôi, đúng hay sai thì phải đợi thêm một thời gian nữa, chứ bây giờ mình cũng chưa thể chắc chắn được điều gì khi mà việc tung hỏa mù từ các hãng phim là quá phổ biến rồi. Việc làm lịch hướng ở đây chính là con sông chạy qua thành phố, đó là một điều cực kỳ khó hiểu khi mà ở Thiên Quốc sẽ chả có con sông nào cả. Chi tiết đó hoàn toàn có thể cho toàn bộ giả thuyết của mình đi bụi. Nhưng đây cũng có thể chỉ là một sự thêm thắt như mọi khi cho bộ phim có thêm màu sắc mà thôi, vì hầu hết các chi tiết còn lại từ bức ảnh vẫn không thể lệch đi đâu được khi đang ám chỉ tới thành phố Tyrion của tiên tộc Nodor. Hoặc biết đâu đây lại chỉ là một thành phố nào đó của Trung Địa, nhưng lại được ai đó tưởng tượng ra thêm hai cây thần để nhớ về quê hương, khi mà việc nhớ tới những điều tốt đẹp luôn là một tính cách của tiên tộc. Mặc dù không muốn ở lại Thiên Quốc, nhưng các tiên tộc tại Trung Địa vẫn luôn có khao khát rằng có thể biến nơi mình sinh sống trở thành một Valinor như tại Thiên Quốc. Vậy đó nhiều khả năng lại là thành phố của Eärendil vừa được công nương Galadriel tưởng tượng ra thêm hai cây thần khi nhớ về nhà, như vậy sẽ hợp lý với chi tiết con sông chảy qua đó. Nói chung, tất cả mới chỉ là giả thuyết và mình muốn đưa ra để cho các bạn tham khảo, cũng như tránh một cú lừa tới từ nhà làm phim. Tất cả phải đợi tới khi có trailer chính thức, có lẽ mọi thứ sẽ được rõ ràng hơn. Các bạn nghĩ sao về bức ảnh nhá hàng đầu tiên này của series phim Chúa tể những chiếc nhẫn sắp tới? Hãy cho mình biết ý kiến của mọi người ở dưới phần comment. Còn bây giờ thì xin chào. In the fires of Mount Doom, a ranger and a wraith, bound together in death, crafted the one thing that could. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Và đừng quên ấn thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chúa Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới của Chúa Nhẫn. Xin chào.